cho ông lên đấy. Thôi để mà nói về cộng sản thì không có gì để mà nói. Đây này, 6 năm nằm rừng thế này mà mẹ được cái đầu thì đến hai ông anh ở như Huế mặt trận năm 1968 ấy. Đấy, một ông chú ruột hy sinh cũng Pháp năm 1953. Bây giờ được cái gì đây? Về phục viên được cái gì đâu. Nói được cộng sản thì nó giải phóng cái lỗ. Đấy, mới đưa lên. Không, ông phải nói thêm gì để đi bộ đội bao nhiêu năm thì không bằng lương phụ hồ ấy. Sau bắt đầu nó mới có cái nghị định 140. Nghị định 40 nó cho gọi là 2 năm đầu tiên Này. là mỗi năm 1 triệu, là được 2 năm đầu tiên được 2 triệu, còn 4 năm sau tới 6 năm thì 4624, những năm kế theo được 600.000 là được 4 triệu tư. Thì tôi hỏi rằng là 4 triệu tư này lên thì làm sao bằng con bé nó đi phụ hồ. Phụ hồ của nó 250 không cơm, nó ăn mất 50 còn 200, như vậy nhân với 1 tháng thì nó được 6 triệu. Thì hỏi rằng nó đi lính 6 năm được 4 triệu tư. Tôi nói thật, đủ mua tiền giấy mà bây giờ những người tầm cỡ như chúng nó lên làm cán bộ, chúng nó đi nhà biệt thự xe hơi Camry lếch sầu, nó đi ve phé, nó đi xong là cần vênh cái mặt những mặt no ấy. Không có chúng ta có cái lọ cái đó là cựu chiến binh cái người Hà Nội.